Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay tôi xin đăng lên cái video này để mọi người thấy được cái nguyên công đầu tiên của cái tạo ra bán thành phẩm của quả cầu đồ chơi xe bán tải nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu. Cho nên nguyên công tạo phần đuôi gen ở phía cuối chân của cầu. Rãnh thoát gen để khi chúng ta chạy tiện gen nó có thể lắp vào kịch mặt. Ở đây là đến bước tạo ra gen.
người không gia công, không chuyên về gia công thì có thể đây là một video bình thường. Nhưng nếu anh chị là người đã gia công, từng gia công và nhiều kinh nghiệm gia công thì nó cũng có một cái thắc mắc tại làm sao không chạy luôn xong rồi chạy gen, mà lại chạy gen trước sau đó thì bắt đầu mới tiếp tục chạy cái phần trụ này. Vậy thì các anh các chị hãy vui lòng để lại comment ý kiến của mình về nguyên công gia công này ra sao. Cảm ơn anh chị.